Xe buýt chở 30 kỹ sư Trung Quốc bất ngờ phát nổ ở Pakistan. Trung Quốc kêu gọi Pakistan điều tra triệt để vụ nổ xe buýt thảm khốc. Nhà Trắng lên án âm mưu bắt cóc phóng viên Mỹ của Iran. "17 người thiệt mạng trong vụ sập khách sạn ở Trung Quốc. Taliban chiếm được cửa khẩu quan trọng giáp Pakistan. Singapore bùng phát ổ dịch quán karaoke. Tiểu tiện dưới biển, người đàn ông say rượu bị cá mập cắn chết. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Một chiếc xe buýt bất ngờ phát nổ ở khu vực hẻo lánh phía bắc Pakistan vào hôm qua 14 tháng 7, khiến nhiều người tử vong. Theo Reuters, có ít nhất là 13 nạn nhân đã thiệt mạng, bao gồm 9 kỹ sư Trung Quốc và 2 binh sĩ Pakistan. Con số thương vong có thể sẽ còn tăng lên. Chưa rõ vụ nổ gây ra bởi thiết bị trên đường hay là thiết bị bên trong xe buýt. Giới chức cho biết, chiếc xe đã lao xuống một khe núi. Các chuyên gia an ninh đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, đánh giá là có người chủ tâm phá hoại. Thi thể nạn nhân, bao gồm các kỹ sư Trung Quốc, đã được đưa về trung tâm y tế Dasher cách hiện trường khoảng 10 km. Trong buổi họp báo thường nhật ngày 14 tháng 7, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã lên án vụ nổ xe buýt tại Pakistan, kêu gọi giới chức nước này điều tra trừng phạt thủ phạm, đồng thời đảm bảo an toàn cho các chuyên gia, cơ sở vật chất và dự án của Trung Quốc. Ông Triệu cũng thay mặt Bộ Ngoại giao Trung Quốc chia buồn với các gia đình nạn nhân. Một quan chức ở vùng Hazara của Pakistan cho hay, vụ nổ kinh hoàng xảy ra trong xe buýt đang chở hơn 30 kỹ sư Trung Quốc đến đập Đa Sư. Đây là một dự án thủy điện có vốn đầu tư khoảng 65 tỷ đô la, nằm trong hành lang kinh tế Trung Quốc-Pakistan. Sự hợp tác này thuộc sáng kiến vành đai và con đường của Chủ tịch Tập Cận Bình, với mục đích là nối liền khu vực miền Tây Trung Quốc với cảng biển Gwadar ở phía nam Pakistan. Hôm thứ Ba vừa qua, một cáo trạng trong tệp hồ sơ chưa được niêm phong của Bộ Tư pháp Mỹ cho thấy các công tố viên đã quyết định cáo buộc 4 người Iran vì âm mưu bắt cóc một phóng viên. Theo nguồn tin của Reuters, có một nữ nhà báo người Mỹ gốc Iran đã đấu tranh lâu dài vì quyền phụ nữ của quốc gia Trung Đông. Đến ngày 14 tháng 7, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cũng đã lên án âm mưu bắt cóc của Iran. Tuy nhiên, bà Psaki khẳng định Mỹ vẫn sẽ tiếp tục các cuộc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân với nước Cộng hòa Hồi giáo. Trong khi đó, Iran phủ nhận mọi cáo buộc của Bộ Tư pháp Mỹ, cho rằng Washington đã có hành động ngớ ngẩn và thiếu căn cứ. Trước đây, cơ quan tình báo Iran đã từng nhiều lần bị chỉ trích vì bắt giam nhiều nhân vật hoạt động xã hội và phóng viên quốc tế. Theo giới chức thành phố Tô Châu, tỉnh Giang Tô, Trung Quốc, cập nhật đến ngày 14 tháng 7, đã có 17 người thiệt mạng và 5 người khác bị thương trong vụ sập khách sạn. Tai nạn xảy ra vào khoảng 3 giờ rưỡi chiều hôm thứ Hai, khiến cho 23 người bị mắc kẹt. Đến 9 giờ sáng hôm qua, công tác cứu hộ đã hoàn thành. Tất cả những người tử nạn và người bị thương đều đã được đưa ra khỏi đống đổ nát, trong đó bao gồm một người bị thương nhẹ không cần đến bệnh viện. Chính quyền tỉnh Giang Tô đã lập đội điều tra nguyên nhân tai nạn. Trong khi đó, cảnh sát địa phương đã có hồ sơ khởi tố hình sự với những người có liên quan đến vụ sập kinh hoàng. Điều tra ban đầu cho biết khách sạn bị sập là do việc xây thêm một công trình phụ trợ, nhưng chưa được giới chức cấp phép. Chiến binh Taliban đã giành quyền kiểm soát một cửa khẩu quan trọng kết nối giữa thị trấn West của Afghanistan với thị trấn Chaman của Pakistan vào hôm qua ngày 14 tháng 7. Theo Reuters, đây là vị trí chiến lược quan trọng nhất mà Taliban đã chiếm đoạt thành công kể từ khi lính Mỹ bắt đầu tiến trình rút quân vô điều kiện khỏi Afghanistan. Một video của Taliban cho thấy lá cờ của nhóm phiến quân đã thay thế lá cờ của Afghanistan tại cửa khẩu hữu nghị. Mặc dù không thể xác định ngày tháng quay video, tuy nhiên người dân và giới chức Pakistan xác nhận với hãng tin Reuters các tay súng Taliban đã chiếm được khu vực biên giới này. Trong video, một tay súng cho biết không có chuyện hành quyết lực lượng an ninh của Afghanistan, các binh sĩ chính phủ đã đầu hàng vô điều kiện. Taliban trong thời gian gần đây ráo riết tăng cường chiếm đóng các khu vực biên giới phía Bắc và phía Tây, trong bối cảnh Mỹ đã rời bỏ những căn cứ chủ chốt và dự kiến rút toàn bộ binh lính vào cuối tháng 8. Giới chức Mỹ cho biết, Washington dự kiến sẽ gửi một số chuyến bay vào cuối tháng này để di tản khoảng 2.500 phiên dịch viên người Afghanistan và những ai bị Taliban đe dọa mạng sống. Một người đàn ông say xỉn và đi tiểu tiện dưới biển ở Brazil đã bất ngờ bị cá mập tấn công gây tử vong. Nạn nhân là ông Santos, 51 tuổi, ngồi uống rượu với bạn bè trên bãi biển. Sau đó ông đi xuống biển và không may bị cá mập cắn. Người đàn ông trở lên bờ với một cánh tay và một phần chân bị đứt lìa.
Ông được chuyển đến bệnh viện ngay lập tức nhưng đã trút hơi thở cuối cùng trên xe cứu thương. Vụ việc xảy ra lúc 2 giờ chiều thứ Bảy vừa qua ở bãi biển Pier Day, nơi thường xuyên xảy ra các vụ cá mập tấn công. Như chúng tôi đã đưa tin, Thụy Sĩ đã trải qua cơn mưa dông lớn kỷ lục vào hôm 13 tháng 7, gây ngập lụt và giao thông hỗn loạn ở trung tâm tài chính Zurich. Tại sân bay Zurich, các tuyến đường xung quanh ngập lên láng, cây cối đổ ngã, một nhà kho và máy bay trực thăng cũ ở sân bay đã bị tàn phá trong cơn dông. Lượng mưa lên đến 4 cm trong đêm ngày 13 tháng 7 ở thành phố Zurich, chỉ thấp hơn một chút so với kỷ lục lượng mưa 4,11 cm ghi nhận trong cơn bão hồi tháng 8 năm 2018. Các tuyến xe buýt và tàu điện ngầm đã bị đình trệ. Dự báo tình hình mưa dông ngập úng sẽ tồi tệ hơn trong mấy ngày tới. Mưa lớn và ngập úng gây tàn phá xe cộ, nhà cửa cũng diễn ra ở nhiều nơi trên khắp nước Đức vào hôm 14 tháng 7. Giới chức thành phố Hagen đã huy động thiết bị hạng nặng để dọn dẹp rác thải. Còn ở thành phố Mannheim, sông Rhine đã nhấn chìm các công viên và sân vận động trong biển nước lên láng. Cơ quan khí tượng Đức cảnh báo, trong ngày hôm nay ngày 15 tháng 7, lượng mưa trút xuống có thể đạt tới 120 lít trên mỗi mét khối. Trong khi đó, nhiều tỉnh thành ở Bỉ vào hôm 14 tháng 7 cũng chứng kiến mưa lớn, dòng nước cuốn trôi các phương tiện ở một thị trấn miền Nam, khiến giới chức phải lên kế hoạch ứng phó khẩn cấp với thiên tai. Truyền thông địa phương cho biết ở thị trấn Spa đã bị mất điện cục bộ, ít nhất là 10 tuyến đường bị phong tỏa. Cháy rừng quá lớn ở lãnh nguyên Siberia khiến cho quân đội Nga phải tham gia dập lửa từ ngày 14 tháng 7. Điện Kremlin cho biết biến đổi khí hậu là nguyên nhân dẫn đến thảm kịch cháy rừng lớn chưa từng thấy. Ngọn lửa đã xâm chiếm 800.000 hecta rừng của Nga, chủ yếu ở miền đông bắc vùng Yakutia. Nhiệt độ tăng cao và gió lớn càng gây thêm khó khăn cho công tác dập lửa. Hơn 2.000 lính cứu hỏa đã chiến đấu liên tiếp với ngọn lửa hung hãn. Hôm qua, một trực thăng Mi-8 của không quân Nga đã tham gia vào công tác trinh sát giám sát diện tích cháy rừng tại khu vực cháy nghiêm trọng nhất của vùng Yakutia. Khói đen bốc lên mù mịt, vậy nên nếu không có trực thăng thì rất khó đánh giá diễn biến của vụ hỏa hoạn. Một kỹ sư nói với Reuters, sau khi bay trên trực thăng Mi-8, trái tim tôi như chảy máu vì nhìn thấy nguồn tài nguyên bị phá hủy. Thật đau lòng vì bạn hiểu rằng cần phải thời gian rất dài, rừng mới có thể phục hồi trở lại. Lửa thường xuyên bùng lên trong các cánh rừng nước Nga mỗi năm, nhưng ngày càng quy mô và mức độ cháy rừng càng trở nên nghiêm trọng hơn. Đó là do nhiệt độ vùng lãnh nguyên phía Bắc Siberia đã tăng lên bất thường. Singapore vừa báo cáo 56 ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng vào hôm 14 tháng 7, mức tăng cao nhất trong vòng 10 tháng. Các ca mắc mới bao gồm 41 trường hợp liên quan đến chuỗi lây nhiễm quán karaoke. Bộ Y tế Singapore mô tả tình huống đặt ra vấn đề nghiêm trọng, kêu gọi những ai từng đến ổ dịch quán karaoke phải khai báo y tế ngay lập tức. Đầu tuần này, Bộ Y tế Singapore cũng cho biết đang điều tra chuỗi lây nhiễm trong số tiếp viên người Việt thường xuyên đến các hộp đêm. Bộ cũng cung cấp xét nghiệm miễn phí cho những ai tiếp xúc gần với F0. Trong khi đó, truyền thông địa phương cho biết một hành khách trên du thuyền cũng liên quan đến ổ dịch quán karaoke. Điều này khiến du thuyền chở 3.000 hành khách và thủy thủ phải quay về bến cảng trong ngày hôm qua 14 tháng 7. Singapore những tháng gần đây rất ít ghi nhận ca nhiễm trong nước và đã tiêm chủng đủ 2 liều vaccine cho 40% dân số. Vaccine được dùng là của Pfizer và của Moderna. Indonesia hôm 14 tháng 7 ghi nhận thêm hơn 54.000 ca nhiễm mới, cao hơn 10 lần so với số ca hàng ngày đầu tháng 6. Bộ Điều phối Hàng hải và Đầu tư Indonesia thừa nhận ca nhiễm hàng ngày vẫn có thể tăng cao do biến chủng Delta. Biến chủng này được xác định lần đầu ở Ấn Độ và có thời gian ủ bệnh từ 2 đến 3 tuần. Bộ Điều phối Hàng hải cho biết thêm, Indonesia đang trong tình huống tồi tệ nhất. Nếu 60.000 ca nhiễm mỗi ngày hoặc cao hơn thế thì vẫn có thể ứng phó, hy vọng không phải là 100.000 ca mỗi ngày. Chính phủ đã chuyển đổi một số tòa nhà thành cơ sở cách ly, điều động bác sĩ và y tá mới tốt nghiệp để điều trị cho bệnh nhân COVID-19, cũng như nhập khẩu thuốc điều trị và oxy. Ở đảo đông nhất là đảo Java, các bệnh viện đã bị đóng cửa những tuần gần đây. Nhiều người phải vật lộn tìm cách điều trị và hàng trăm người tử vong trong thời gian tự cách ly. Bên ngoài cung điện quốc gia Haiti, một đám đông nhỏ tụ tập, đặt vòng hoa, quốc kỳ và di ảnh tưởng niệm cố tổng thống Moïse. Trong khi đó, nhiều cuộc biểu tình nhỏ cũng nổ ra khắp thủ đô của Haiti trong ngày 14 tháng 7, phản đối tình trạng thiếu nhiên liệu. Bên cạnh đó còn có sự tức giận và lo ngại về đất nước trở nên thiếu an ninh hơn bao giờ hết sau vụ ám sát tổng thống. Ông Moïse bị kết liễu tại nhà riêng vào sáng sớm thứ Tư tuần trước. Giới chức đang điều tra băng nhóm tội phạm gồm 26 người Colombia và 2 người Mỹ gốc Haiti. Một người Mỹ gốc Haiti khác là bác sĩ Sanon đã bị bắt vào hôm Chủ nhật và nhận cáo buộc là chủ mưu lên kế hoạch vụ ám sát. Vụ việc xảy ra giữa lúc Haiti bùng nổ bạo lực do người dân bất bình về đại dịch hoành hành, kinh tế suy thoái và đói nghèo xảy ra khắp nơi. Haiti là đất nước nghèo nhất châu Mỹ.
Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón xem.